Con xin chào quý vị khán thính giả đã đến với kênh chia sẻ lời Phật dạy. Hôm nay con xin nói về chủ đề ngũ lực. Vậy ngũ lực là gì? Là 5 năng lực quan trọng trong quá trình tu học Phật giáo, giúp người học Phật phát triển trí tuệ, đạt được an lạc và giải thoát. Đây là 5 yếu tố tinh thần giúp người hành giả vượt qua chướng ngại, kiên định trên con đường tu tập. Ngũ lực gồm: 1. Tín lực là năng lực của niềm tin, là niềm tin mạnh mẽ vào Tam Bảo, Phật, Pháp, Tăng, vào luật nhân quả và khả năng đạt được giác ngộ. Tín lực giúp người tu học không bị dao động bởi nghi ngờ, khó khăn hay ảnh hưởng tiêu cực từ bên ngoài. Ví dụ, một người có tín lực mạnh sẽ không từ bỏ con đường tu học dù đối mặt với sự cám dỗ hay thất bại trong cuộc sống, vì họ tin tưởng rằng việc thực hành đúng theo lời dạy của Đức Phật sẽ dẫn đến an lạc và giải thoát. 2. Tấn lực là năng lực của sự tinh tấn, là sự nỗ lực không ngừng nghỉ, kiên trì trong việc học và thực hành giáo pháp. Tấn lực giúp hành giả vượt qua lười biếng, trì trệ và các cản trở. Ví dụ, một người quyết tâm ngồi thiền hàng ngày dù bận rộn hay mệt mỏi, chính là biểu hiện của tấn lực. 3. Niệm lực là năng lực của chánh niệm, là sự tỉnh thức, ghi nhớ và chú tâm vào hiện tại, không để tâm bị cuốn vào vọng tưởng hay phiền não. Niệm lực giúp duy trì sự sáng suốt và tự chủ. Ví dụ, khi ăn cơm, một người có niệm lực sẽ ý thức rõ ràng về từng miếng cơm, hương vị và cảm giác, không bị phân tâm bởi các suy nghĩ khác. 4. Định lực là năng lực của sự tập trung, là khả năng duy trì tâm ý ổn định, không bị lay chuyển bởi những suy nghĩ hay cảm xúc tiêu cực. Định lực là nền tảng để phát triển trí tuệ sâu sắc. Ví dụ, một người đang tụng kinh, dù có tiếng ồn xung quanh, vẫn có thể tập trung trọn vẹn vào câu kinh mà không bị xao lãng. 5. Tuệ lực là năng lực của trí tuệ, sự thấu hiểu sâu sắc về bản chất vô thường, khổ, vô ngã của các pháp và khả năng phân biệt đúng sai, thiện ác. Tuệ lực giúp hành giả vượt qua vô minh và đạt được giải thoát. Ví dụ, một người biết rằng tham lam chỉ mang lại khổ đau, vì vậy họ không chấp trước vào tài sản, quyền lực hay danh lợi. Vậy lợi ích của ngũ lực đối với người học Phật là gì? Tín lực giúp xây dựng nền tảng vững chắc, khởi đầu và duy trì việc tu tập. Tấn lực giúp vượt qua mọi khó khăn và trở ngại trong hành trình tu học. Niệm lực giúp người học giữ được sự bình an và sáng suốt trong đời sống hàng ngày. Định lực tạo điều kiện để đạt trạng thái tâm lý an tịnh, làm nền tảng cho trí tuệ phát sinh. Tuệ lực giúp nhận thức rõ bản chất thực sự của cuộc sống, từ đó đạt được tự do tinh thần và giác ngộ. Khi một người đối mặt với thử thách lớn trong cuộc sống, chẳng hạn như mất mát người thân, tín lực là tin rằng tất cả đều là vô thường, sự ra đi là một phần của vòng sinh tử. Tấn lực là kiên trì thực hành thiền định và đọc kinh để tìm lại sự cân bằng. Niệm lực là giữ tâm bình tĩnh, tập trung vào hơi thở, thay vì để nỗi đau cuốn đi. Định lực là duy trì tâm ổn định, không để cảm xúc tiêu cực làm lu mờ lý trí. Tuệ lực là hiểu rằng đau khổ là cơ hội để phát triển trí tuệ và lòng từ bi. Ngũ lực không chỉ là lý thuyết mà còn là những công cụ thực tế giúp người học Phật chuyển hóa tâm thức và sống một cuộc đời ý nghĩa hơn. Vậy sự liên hệ và bổ trợ giữa các yếu tố trong ngũ lực là gì? Ngũ lực không hoạt động độc lập mà hỗ trợ và bổ sung lẫn nhau. Tín lực là gốc rễ của 4 yếu tố còn lại. Nếu thiếu niềm tin vào giáo pháp, hành giả khó mà tinh tấn, chánh niệm, định tâm hay đạt trí tuệ. Ví dụ, một người không tin vào nhân quả sẽ không có động lực để sống thiện lành hoặc hành thiền. Tấn lực là động lực thúc đẩy, giúp hành giả giữ vững niềm tin, củng cố chánh niệm và định lực.
Niệm lực là sự duy trì liên tục trong mọi hành động, giúp tín lực và tấn lực không bị gián đoạn. Định lực là kết quả tự nhiên của chánh niệm sâu sắc, đồng thời là nền tảng cho tuệ lực. Tuệ lực là mục tiêu tối hậu, nhưng đồng thời cũng phản chiếu và củng cố 4 yếu tố kia. Vậy ứng dụng ngũ lực trong các hoàn cảnh như thế nào? Ứng dụng trong đời sống hàng ngày. Tín lực, niềm tin vào lòng tốt của con người, vào khả năng thay đổi tích cực. Tấn lực, không nản lòng trước những thử thách như áp lực công việc, khó khăn tài chính. Niệm lực, tỉnh thức trong giao tiếp, làm việc hay xử lý vấn đề, không để tâm bị cuốn vào cảm xúc tiêu cực. Định lực, giữ tâm bình thản trước những lời khen hay chê. Tuệ lực, hiểu rõ nguồn gốc và bản chất của mâu thuẫn để tìm cách giải quyết. Ứng dụng vào trong tu tập. Tín lực là tin vào khả năng đạt giác ngộ của chính mình. Tấn lực là duy trì sự thực hành đều đặn như thiền định, tụng kinh, hành thiện. Niệm lực là giữ tâm trong sáng, nhận biết mọi cảm thọ, vui, buồn, giận dữ mà không bám víu. Định lực là an trú trong thiền định, phát triển khả năng tập trung sâu sắc. Tuệ lực là quán chiếu bản chất của các pháp vô thường, khổ, vô ngã để đạt giải thoát. Vậy phát triển ngũ lực qua các cấp độ tu tập như thế nào? Ngũ lực được phát triển theo các cấp độ khác nhau, tùy vào trình độ tu học của mỗi người. Người sơ cơ là bắt đầu với tín lực và tấn lực, vì đây là động lực ban đầu để bước vào con đường Phật Pháp. Người trung cấp là phát triển mạnh niệm lực và định lực, vì đây là nền tảng để tiến sâu vào sự thực hành. Người cao cấp đã đạt được tuệ lực, vì đây là yếu tố tối hậu dẫn đến sự giác ngộ. Vậy ngũ lực trong mối quan hệ với ngũ căn là gì? Ngũ lực có mối quan hệ mật thiết với ngũ căn, là 5 căn bản tinh thần: ngũ căn, tín căn, tấn căn, niệm căn, định căn, tuệ căn. Đây là 5 gốc rễ giúp hành giả trưởng dưỡng tâm linh. Ngũ lực là sự phát triển mạnh mẽ của ngũ căn, mang tính năng động và chuyển hóa. Ví dụ, khi tín căn phát triển thành tín lực, niềm tin của hành giả không chỉ dừng ở mức độ cơ bản, mà còn trở thành động lực mạnh mẽ để vượt qua mọi trở ngại. Về khía cạnh cộng đồng và xã hội của ngũ lực là gì? Ngũ lực không chỉ dành riêng cho cá nhân, mà còn có thể áp dụng trong cộng đồng, xây dựng môi trường sống hài hòa. Tín lực là niềm tin vào sự đoàn kết và sức mạnh tập thể. Tấn lực là sự nỗ lực chung trong việc duy trì các giá trị đạo đức. Niệm lực là tỉnh thức trong từng lời nói, hành động để tránh gây tổn hại đến người khác. Định lực là khả năng giữ vững lập trường đúng đắn trong các tình huống căng thẳng. Tuệ lực là khả năng đưa ra quyết định sáng suốt, mang lại lợi ích lâu dài cho tập thể. Vậy những trở ngại và cách vượt qua trong việc phát triển ngũ lực là gì? Tín lực, trở ngại lớn nhất là nghi ngờ hoặc mù quáng. Giải pháp là học hỏi, thực hành để củng cố niềm tin chân chánh. Tấn lực có lười biếng hoặc dễ nản lòng là chướng ngại chính. Giải pháp là thiết lập mục tiêu nhỏ, dễ đạt để tạo động lực. Niệm lực hay có thói quen suy nghĩ phân tán. Giải pháp là rèn luyện bằng những bài thực hành chánh niệm nhỏ hàng ngày. Định lực dễ bị xao lãng bởi cảm xúc, hoàn cảnh bên ngoài. Giải pháp là thực hành thiền định đều đặn. Tuệ lực có vô minh hoặc nhận thức sai lầm. Giải pháp là học kinh điển, quán chiếu sâu sắc các pháp. Vậy ngũ lực trong bối cảnh hiện đại là gì? Ngũ lực có thể áp dụng vào các lĩnh vực đời sống như: về giáo dục là rèn luyện niềm tin, nghị lực và sự tập trung cho học sinh; về kinh doanh là phát triển niềm tin vào sản phẩm, tinh thần làm việc và sự tập trung vào mục tiêu; về sức khỏe tinh thần là dùng chánh niệm và thiền định để giảm căng thẳng, tăng cường sự sáng suốt. Như vậy, ngũ lực là một hệ thống toàn diện và linh hoạt, không chỉ hỗ trợ cá nhân trên con đường tu tập,
mà còn giúp giải quyết các vấn đề thực tế trong đời sống. Ngũ lực có thể được nhìn nhận thêm từ nhiều khía cạnh khác để làm rõ hơn sự phong phú và tính ứng dụng của nó. Vậy ngũ lực đối trị phiền não như thế nào? Ngũ lực là những yếu tố giúp người học Phật đối trị trực tiếp với các loại phiền não, vốn là cản trở lớn trên con đường tu học. Tín lực là đối trị hoài nghi. Khi niềm tin mạnh mẽ, hoài nghi và dao động sẽ không còn làm ảnh hưởng đến hành giả. Ví dụ, khi tin sâu vào nhân quả, hành giả không còn lo lắng hay nghi ngờ khi gặp khó khăn. Tấn lực là đối trị lười biếng và buông thà, sự nỗ lực không ngừng, giúp vượt qua các thói quen xấu và sự trì trệ. Niệm lực là đối trị vọng tưởng, phân tâm, chánh niệm giúp tâm không bị cuốn theo phiền não như tham, sân, si. Định lực là đối trị loạn tâm, bất an. Khi tâm định, hành giả không bị lay động bởi cảm xúc tiêu cực. Tuệ lực là đối trị vô minh. Trí tuệ giúp thấy rõ bản chất của phiền não và đoạn trừ chúng. Vậy ngũ lực giúp gì cho việc phát triển tâm linh? Ngũ lực không chỉ giúp đối trị tức thời, mà còn là nền tảng cho sự phát triển tâm linh dài hạn. Tín lực là động lực khởi đầu và duy trì trên hành trình tâm linh. Tấn lực là giúp hành giả vượt qua các giai đoạn khó khăn trong tu tập. Niệm lực là cầu nối để tiến từ thực hành sơ cấp đến các trạng thái tâm cao hơn. Định lực là bước chuẩn bị để đạt được các tầng thiền định sâu sắc. Tuệ lực là đỉnh cao, giúp hành giả không chỉ đạt giải thoát mà còn có thể giúp đỡ người khác. Về khía cạnh giáo dục và truyền bá Phật Pháp như thế nào? Ngũ lực có vai trò quan trọng trong việc giảng dạy và truyền bá giáo lý Phật giáo. Tín lực là người giảng dạy, cần tạo niềm tin chân thật cho người học bằng cách giảng dạy rõ ràng, thực tiễn. Tấn lực là cần kiên trì, không ngừng chia sẻ giáo pháp, ngay cả khi gặp phải sự từ chối hay hiểu lầm. Niệm lực là luôn tỉnh thức khi truyền đạt, tránh rơi vào việc giảng dạy qua loa, thiếu chiều sâu. Định lực là giữ tâm an tĩnh trước mọi phản ứng của người nghe, từ tán dương đến phản đối. Tuệ lực là hiểu rõ căn cơ của người học để truyền dạy phù hợp. Về khía cạnh thực hành trong các pháp môn khác nhau, ngũ lực có thể được áp dụng trong các pháp môn Phật giáo khác nhau. Về thiền tông, tín lực là tin tưởng vào khả năng tự giác ngộ. Tấn lực là kiên trì hành thiền dù gặp nhiều chướng ngại. Niệm lực là giữ tâm trong sáng, không bị vọng tưởng chi phối. Định lực là trù tâm trong trạng thái vô niệm. Tuệ lực là thấu hiểu tự tánh, đạt giác ngộ. Về Tịnh Độ Tông, tín lực là niềm tin vào A-di-đà Phật và thế giới cực lạc. Tấn lực là tinh tấn niệm Phật hàng ngày. Niệm lực là chú tâm vào danh hiệu Phật, không để tâm tán loạn. Định lực là tâm an trú trong niệm Phật. Tuệ lực là hiểu rõ ý nghĩa sâu xa của pháp môn Tịnh Độ. Về khía cạnh tương quan với bát chánh đạo, ngũ lực hỗ trợ và liên kết chặt chẽ với các yếu tố trong bát chánh đạo. Tín lực liên hệ với chánh kiến và chánh tư duy. Tấn lực liên hệ với chánh tinh tấn. Niệm lực liên hệ với chánh niệm. Định lực liên hệ với chánh định. Tuệ lực là kết quả của tất cả các yếu tố trong bát chánh đạo. Ngũ lực là một hệ thống thực hành linh hoạt, có thể áp dụng trong nhiều hoàn cảnh khác nhau, từ cá nhân đến xã hội, từ đạo đức đến trí tuệ, và từ thực hành truyền thống đến hiện đại. Con cảm ơn quý vị đã nghe bài pháp này. Chúc quý vị luôn tinh tấn tu hành, sớm đồng thành Phật đạo. Nam mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật.